Kịch cổ trang xin chào quý vị. Loài người, người đã trấn áp ta dưới núi 10 vạn năm. Hôm nay, ta sẽ khiến ngươi cùng chúng sinh này hủy diệt cùng nhau. Tu tiên giới mà ta vất vả gây dựng, không thể để ngươi hủy hoại như vậy được. Xem ra lần trước dỗ ngươi chưa đủ, lần này ta dùng không, 2 ngón tay đối phó ngươi, cho ngươi trước khi chết biết cái gì gọi là uy lực diệt thế. Uy lực diệt thế. Không thể nào. Xin lỗi, không nhịn được. Phong ấn lại bắt đầu lỏng lẻo rồi. Nếu không ra cố phong ấn, biến mình thành người thường, thế giới này sẽ gặp rắc rối lớn. Triệu Nhị Cầu, người cũng vì hắc ma viên mà đến. Toàn thân hắc ma viên đều là bảo vật, không thể để Ngô lão quái người cướp được. Chỉ bằng chút thực lực đó của người không đủ nhét kẽ răng cho nó. Rốt cuộc là thần thánh phương nào chiêu dây sát thần cấp hung thú, vậy mà còn trọng thương 2 đế chúng ta. Có thực lực này chỉ có thể là Tham Kiến Thủy Tổ. Thủy Tổ, các người từng gặp ta. Bẩm Thủy Tổ, trước khi ngài quy ẩn, từng lưu lại thần niệm bảo vệ tu tiên giới. 2 người ta có may mắn được gặp. Vừa rồi còn bộ thương ngươi, cho các người chút bồi thường vậy. Ta đột phá rồi, tu vi của ta cũng tinh tiến rồi. Ghi nhớ, không được để bất kỳ ai biết hành tung của ta. Vâng. Không ngờ Thủy Tổ còn sống. Nhất định phải báo chuyện này cho tông chủ. Cuối cùng cũng trở lại làm người bình thường rồi. 10 vạn năm, trọn vẹn 10 vạn năm. Tuy rằng thân là người xuyên không, không bị luật lệ thiên địa trói buộc, có thể trường sinh bất tử, nhưng mà không có game, không có anime, không có đồ ăn vặt nước uống những ngày này, cũng quá không city rồi. Tu vi kém như vậy, làm đồ đệ ta đi. Người khác chọn đồ đệ đều là tìm người có thiên phú tốt. Cô hữu giáo vô loại, bất kể là ai đều có quyền tu hành. Tuổi xương không lớn, chắc là chỉ giống thôi. Sơ đủ chưa? Tướng xương của cô bất phàm, vừa nhìn đã thấy số mệnh nhiều. Đến khi nào mà phế vật luyện khí kỳ cũng xứng khai tông thu đồ rồi. Bản thân đã là phế vật, cũng chỉ xứng thu một tên, trông có vẻ bình thường đến cực điểm, tiểu phế vật. Đợi vi phụ lấy ra đế cốt, cấy vào người con. Sau khi con vượt qua đế cảnh, thì có thể tiếp quản tông môn. Một người đàn bà cũng xứng chứng đạo xưng đế. Đừng trách vi phụ, muốn trách thì trách con là thần nữ nhi. Cướp đế cốt của ta, phế tu vi của ta. Mỗi thù này dù ta không báo được, ta cũng sẽ để đồ đệ của ta báo thù. Ôi, mau nhìn, là thiếu chủ Vân Lam Tông. Vân Lam Tông, đó chính là một trong thất đại tông môn đấy, có vài cường giả đế cảnh tọa trấn. Nếu có thể được Vân Lam Tông thu làm đệ tử thì đúng là một bước lên trời. Đúng vậy, Vân Lam Tông là tông môn do tam đồ đệ của ta sáng lập. Hành tung bại lộ nhanh quá.
Ghét nhất mấy kẻ tù tiên này, cứ quấn lấy mãi. Ngô thiếu chủ. Đàn Nhi, ta tìm nàng mãi. Không phải tìm ta, Ngô Bá Thiên. Ngươi đến đây làm gì? Đương nhiên là đến tìm Đàn Nhi nàng rồi. Đừng quên, chúng ta đã đính hôn từ lâu. Đính hôn? Lần này có kịch hay để xem rồi. Đó chỉ là trò đùa giữa các bậc trưởng bối, không tính là gì cả. Lần này ta đến là để hủy hôn. Mất tu vi, bị gia tộc vứt bỏ, bây giờ không xứng với ta nữa rồi. Mở đầu mâu tiếp hủy hôn à? Không tệ, không tệ. Ta 6 tuổi luyện khí, 12 tuổi trúc cơ, 14 tuổi kết đan, 24 tuổi chứng đạo thành đế. Dù ta có mất tu vi, thì trong mắt ta, người cũng chẳng là gì cả. Lẽ ra ta phải là người hủy hôn mới đúng. Ta là thiếu chủ Vân Lam Tông, cô dám hủy hôn với ta? Vân Lam Tông thì sao chứ? Khi xưa ta bị đoạt đế cốt, 7 đại tông môn các ngươi không một ai đứng ra giúp ta. Ta dùng 18 năm để thành tựu đế vị. Và giờ đây, ta sẽ dùng 18 năm nữa để san bằng cái gọi là 7 đại tông môn của các ngươi. Đánh bại. Tuyệt vời, quá tuyệt vời. 30 năm Hà Đông, 30 năm nhạc sống Hà Tây, chớ khinh thiếu niên nghèo. Chỉ bằng vào cái khí thế xông xáo này của cô, hôm nay ta nhận cô làm đồ đệ luôn, thay cô xả cục tức này. Xem kịch, sao sướng bằng tham gia vào. Cái này mới gọi là trải nghiệm nhập vai. Chỉ bằng cái thứ phế vật như ngươi, cũng muốn đánh bại thất đại tông môn. 3 tháng sau tiên môn đại tỷ, ta phải xem, ngươi lấy cái gì để thắng. 3 tháng dài quá, chờ đợi thật chán. Chỉ bằng hôm nay chúng ta so tài luôn đi. Ngươi một thân phàm cốt phế vật, cũng dám thách đấu bổn thiếu gia. Ai cho người dũng khí vậy? Cô ta sao? Đương nhiên không phải, cô ta đâu phải Lương Tịnh Như. Lương Tịnh Như là ai vậy? Không biết, chẳng lẽ là vị cao nhân ẩn thế nào sao? Thất đại tông môn có gì ghê gớm? Hôm nay ta thay mặt sư phụ xuất chiến. Ngươi cũng tìm một đồ đệ của ngươi đi, hoặc ngươi tùy tiện tìm một người. Chúng ta so một trận. Được. Ngươi muốn chết, bổn thiếu gia thành toàn ngươi. Ra đây. Tham kiến sư tôn, là cô ta. Đây là đồ đệ ta vừa thu, mang cực phẩm linh cốt. 10 vạn người, cũng không tìm được một người. Họ Tiêu, hôm nay vừa hay, tính luôn sổ ngươi trộm nhìn ta tắm. Một thể luôn. Trộm nhìn cô tắm. Ồ, cô nói lúc đó à? Nếu không phải ta ở trong nước tắm của cô, thêm một chút tiên lộ linh dịch, cô mới có được cực phẩm linh cốt như bây giờ. Cực phẩm linh cốt là gia tộc ta bao nhiêu đời tu luyện mới có phúc phận này. Từ 10 đời bắt đầu tu luyện, 3 đời bắt đầu uống thuốc, đời trước phải cấm dục, đến đời này mới có xác suất cực thấp. Cái đó không phải nỗ lực là có được. Còn cấm dục, ba mẹ cô phải cấm dục sao sinh ra cô? Phỏng vấn một chút, gia tộc vì cô làm nhiều như vậy, chắc hẳn kỳ vọng vào cô rất lớn nhỉ. Bọn họ vì để ta cảm nhận sự hôn đúc của tiên môn, từ nhỏ đã dẫn ta đi du học ở Dubai. Còn với thân phận đệ tử ngoài môn, học tập một thời gian, đệ tử nhà giàu, đúng là khác biệt. Còn ngươi thì sao? Ta cũng từng đi nhiều nơi, ví dụ như phố Bùi Viện, Túy Hồng Lâu, còn có Tú Trần Các. Những chỗ người nói, hình như không phải chỗ đứng đắn gì thì phải, chỉ biết ăn chơi trác táng phế vật. Còn muốn chiến thắng đồ đệ của ta, đã muốn đánh cược, thì phải có tiền cược. Nếu chúng ta thua, muốn giết muốn chém tùy các ngươi. Nếu các người thua, bản thiếu gia không thể thua. Ê đừng nói chắc chắn quá. Su Bà Chốc còn đá phản lưới nhà. Nếu các người thua, thì quỳ xuống nhận lỗi, rồi gọi ta một tiếng ba. Thế nào hả? Gọi ba. Trước kia xem tiểu thuyết, người ta đánh cược hay gọi ba. Ta cũng trải nghiệm một chút. Được thôi. Một nén hương sau, tỉ thí bắt đầu. Ta xem người thắng thế nào. Vân Lam Tông ở trong thất đại tông môn xếp thứ 3, đồ đệ hắn thu đều là người phi thường. Người một chút linh khí cũng không lấy gì so với bọn họ. Yên tâm. Vân Lam lão tổ đến, cũng phải quỳ xuống nói chuyện với ta. Đừng nói là loại lâu la này. Bất quá may mà. Công pháp Vân Lam Tông ta đều hiểu. Với sự ngạo khí của Ngô Vô Bá Thiên, công pháp bình thường hắn sẽ không dạy. Chỉ dạy nàng An Uy Thập Bát Thức. An Uy Thập Bát Thức. Sao nghe quen thế? An Uy Thập Bát Thức chấn tông chi bảo của Vân Lam Tông, vô cùng kỳ dị, phiêu diêu, nhưng có một nhược điểm chí mạng, thức thứ 8 nhất phát nhập hồn. Khi ra tay có sơ hở trong chớp mắt, ta sẽ truyền cho ngươi một bộ thân pháp có thể dễ dàng nắm bắt sơ hở này.
Đây chính là thiên hành bộ trong truyền thuyết. Chờ đã, nó có phải còn có một cái tên khác không? Sao người biết? Nó còn gọi là bước nhảy không gian, là thủy tổ phát minh. Phát minh cái quỷ gì? Lúc trước ta buồn chán nhảy đoạn bước nhảy không gian, ai ngờ bị coi là tuyệt thế thân pháp. Nhưng đã làm đồ đệ người ta, thì phối hợp với nàng vậy. Đa tạ sư phụ, đồ nhi sẽ lĩnh ngộ tu hành. Bắt đầu đi. Đợi hắn thua, ngươi sẽ làm thị nữ của ta. Nề tình trước đây, bổn thiếu gia sẽ không bạc đãi người đâu. Ngươi dạy nàng là an uy thập bát thức. Sao người biết? Họ Tiêu kia, chịu chết đi. Lão hán đẩy xe bò, thì ra là chiêu này à? Góc độc long trảo của ngươi không đúng rồi, sao có thể cứ đâm thẳng được chứ? Phi long tại thiên. Bắt được sơ hở tốt lắm. Cô ta đã thua rồi, đồ phế vật nhỏ. Chắc chắn là đã thủ đoạn bẩn thỉu gì đó. Ví dụ như ám khí, đó chẳng phải là sở trường của các người sao? Coi như ta chưa nói gì. Phế vật, đến cả phế vật cũng không bằng Vân Lam Tông các ngươi, quả nhiên chưa hoàn thiện thức thứ 8. Ngươi có ý gì? Đến công pháp nhà mình, có sơ hở cũng không biết. Xem ra đánh bại thất đại tông môn. Không cần đến 18 năm đầu. Ngươi nên quỳ xuống xin lỗi gọi ba đi. Ngươi nên quỳ xuống xin lỗi gọi ba đi. Sao lại thua rồi? Muốn quyệt nợ à? Đại tông môn mà lại không có uy tín thế sao? Đánh không lại còn không chịu thua. Nói ít thôi, đừng rước họa vào thân. Xin lỗi sư tôn. Đồ nhi thua rồi, cá cược. Đồ nhi sẽ thực hiện. Xin lỗi. Ba. Gì? Ba. Ừ. Thế mới đúng chứ. Người biết có bao nhiêu người muốn nhận ta làm cha không? Ta còn chưa đồng ý đấy. Đây đúng là cơ duyên trời cho đấy. Đến đây, quả gặp mặt đâu. Họ Tiêu kia, hôm nay ta chịu khuất nhục. Ngày sau nhất định sẽ khiến ngươi trả lại gấp trăm ngàn lần. Đây là của thần thụ phủ tang đó. 3 vạn năm mới chín một lần. Nếu không phải lúc ta còn đang ngủ say, cô tình cờ xông vào, còn tưởng ta hôn mê, tìm mọi cách đánh thức ta. Ta mới không đỡ cho cô cái này. Đợi đến đại hội tiên môn, bổn thiếu gia sẽ cho người hối hận. Từ bây giờ trở đi, ai dám gia nhập thành Vân môn, chính là đối đầu với Vân Lam Tông ta. Biểu hiện không tệ. Tuy rằng thân pháp nắm giữ chưa tới nơi, nhưng dù sao cũng đã nắm bắt được sơ hở. Mấy chiêu của Phủ Linh toàn là sơ hở, cần gì phải dùng đến thân pháp gì. Thôi đi, vẫn là cho sư phụ rẻ tiền này của ta giữ chút mặt mũi đi. Đều là sư phụ dạy dỗ tốt. Đồ nhi nhất định sẽ cố gắng hơn nữa. 3 tháng sau là đại hội tiên môn. Tu vi của người tuy rất kém, nhưng có ta chỉ đạo, người nhất định có thể đột phá vòng vây, tỏa sáng rực rỡ. Dạ. Hạo Thiên Tông, các người nợ ta. Ta sẽ lấy lại toàn bộ không thiếu một xu. Ông nội, thằng nhóc thối tha này, không lo tu luyện cho tốt, lại chạy đi đâu vậy hả? Qua đây, dập đầu với Thủy Tổ. Thủy Tổ gì chứ? Ngươi, không được vô lễ. Nếu không có Thủy Tổ truyền thụ, đừng nói Vân Lam Tông, cả giới tu tiên này cũng sẽ không tồn tại. Quỳ xuống. Nhớ kỹ, sau này, nếu có may mắn gặp được chân thân của Thủy Tổ, nhất định phải cung kính. Ngàn vạn lần không được thất lễ. Sao Thủy Tổ lại giống Triệu Đàn, cái tên đồ đệ phế vật kia vậy? Nhị thúc, người thật sự đã thấy chân thân của Thủy Tổ chưa? Đúng vậy. 10 vạn năm. Không ngờ giới tu tiên thật sự có nhân vật sống đến 10 vạn năm. Vậy thực lực của Thủy Tổ, cường giả đế cảnh thọ nguyên chẳng qua 1000 năm.
Chí tôn thần vực cũng không quá vạn năm, chỉ có thủy tổ. Nếu tìm được chân thân thủy tổ, được sự ủng hộ của người, vậy thất đại tông môn, vị trí đệ nhất, chẳng phải sẽ thuộc về chúng ta sao? Đàn Nhi, cuối cùng người cũng đến rồi. Đây là đồ đệ của ngươi sao? Mới luyện khí tầng 3, thiên phú này cũng quá kém đi. Thực lực không phải hoàn toàn dựa vào tu vi, mà là sự nắm vững và lĩnh hội công pháp. Về phương diện này, tuy không bằng thủy tổ trong truyền thuyết, nhưng mạnh hơn những người khác một chút. Có ta chỉ dạy, hắn chưa chắc không thể thắng được thiên tài căn cốt xuất chúng kia. Nhưng tu vi thấp như vậy, sợ là ngay cả cửa ải đầu tiên cũng không qua được. Ta nói này đại tỷ, đừng nói là cửa ải đầu tiên, tỷ tin hay không ta có thể vào top 10. Tiên môn đại tỷ có hàng ngàn tông môn tham gia, top 10 bỏ qua thất đại tông môn, chỉ còn lại 3 danh ngạch. Người luyện khí tầng 3 mà muốn vào, sợ là nằm mơ giữa ban ngày. Cô nương xinh đẹp như vậy mọc ra cái miệng. Nếu ta có thể vào thì sao? Mặc người xử trí, nhưng nếu ngươi không vào được, thì tự ngươi rút khỏi thanh hội môn được. Linh khí quá khó áp chế, chỉ có thể thả ra tu vi luyện khí tầng 3, nhưng cũng đủ rồi. Tiên môn đại tỷ chia làm 3 giai đoạn. Ải đầu tiên, thang trời. Càng lên cao, lực cản càng lớn, tu vi của ngươi còn kém, rất khó lên đến đỉnh. Mong rằng ta truyền thụ cho ngươi công pháp cấp đế, Thái Cực Chân Kinh. Lấy nhu khắc cương, hóa giải lực cản, sẽ có cơ hội lên đỉnh. Ta chưa từng nghĩ đến cách này. Sư phụ rẻ tiền này của ta khá ngộ tính đấy. Sư phụ yên tâm, thiên gia nhỏ này dễ như ăn kẹo. Giờ nói thì hay lắm, lát nữa đừng có mà tẻ ra quần. À, ta nghĩ xong rồi. Nếu ta vào được top 10, cô sẽ làm thị nữ cho ta, lúc rảnh thì đổ bô cho ta, giặt quần áo. À đúng rồi, dạo này ta hơi bị nóng trong người, mùi bô hơi bị nặng đấy. Tiểu muội, quên lời ca nói rồi sao? Tránh xa cặp thầy trò phế vật này ra. Người nói hắn được, nhưng đừng lôi cả Đàn Nhi vào. Phế vật vẫn là phế vật, luyện khí tầng 3 mà thôi. Idol của ta sắp trúc cơ thành công rồi, từ luyện khí tầng 1 đến tầng 9. Ta đoán xem nào, ngươi ban ngày dùng tụ khí trận giúp cô ta tu luyện, buổi tối dùng dịch tôi thể giúp cô ta tẩy kinh phạt tủy. Sao cô biết? Ngươi từng thử giúp cô ta trúc cơ, nhưng tu vi của cô ta tăng quá nhanh, trúc cơ thất bại rồi. Biết thì sao? Linh khí phủ phiếm, nếu Vân Lam Tông các ngươi chỉ trông chờ vào, sợ là không giữ nổi vị trí thất đại tông môn đâu. Yên tâm đi, Vân Lam Tông ta vẫn còn rất nhiều đệ tử ưu tú. Lần này ta tuyệt đối không thể khiến sư tôn thất vọng nữa. Tiên môn đại tỷ bắt đầu. Ai đầu tiên, Đăng Thiên Giai. Họ Tiêu kia, có bản lĩnh thì lên thiên giai gặp nhau. Đứa trẻ này, sao con lại nói chuyện với cha như vậy? Với thiên phú của nó, bước được 2 bước đã là giỏi rồi. Một chút áp bức cũng không có. Xem ra không có Thái Cực Chân Kinh kia rồi. Thái Cực Chân Kinh quả nhiên hữu dụng. Sao có thể như vậy? Phế vật này không bỏ cuộc đấy chứ? Thịt xiên nướng. Thịt xiên nướng Tân Cương ngon nhất. Chỉ cần 9 tệ 9 linh thạch thôi. Ôi đại Tây, trùng hợp vậy sao? Thấy cô mồ hôi nhễ nhại, uống chai mại bộ đi. Không phải, sao ngươi lại thoải mái như vậy? Ta còn có xúc xích nướng này, làm từ thịt long thượng hạng. Phàm nhân ăn vào có thể tu tiên, dã thú ăn vào có thể hóa hình. Cô có muốn một cây không? Họ Tiêu kia, ngươi còn muốn chơi ta sao? Xem cô đứa trẻ này, sao hỏa khí còn lớn như vậy? Để cha vuốt ve cho còn bớt nóng. Vẫn là ngươi lợi hại, dạy một phế sai lợi hại như vậy. Con đường tu hành giống như leo núi. Người thể lực tốt, đương nhiên sẽ dễ dàng hơn. Nhưng chỉ cần nắm vững phương pháp và kỹ xảo, dù người ốm yếu bệnh tật, cũng có thể đứng trên đỉnh thế giới. Ngươi luôn thấu đáo như vậy. Câu nói này không phải ta nói, là Thủy Tổ đại nhân nói đấy. Chắc là gặp may thôi. Vòng 2 qua Long Môn, xem thiên phú và căn cốt, xem hắn qua thế nào. Đúng vậy, từ vạn năm nay chưa ai phạm cốt qua Long Môn. Thiên phú của hắn, Long Môn trận là do Thủy Tổ đại nhân tạo ra.
Người từng nói, chỉ cần kiên trì sẽ thành công. Ý của ngươi là, Long môn trận khảo nghiệm không phải căn cốt mà là nghị lực. Thôi, xem đi. Ta nói cô yếu như vậy, bảo cô bồi bổ cho khỏe, cô không nghe. Thấy chưa, chỉ có cực phẩm linh cốt mới dễ dàng như vậy. Dù cô tìm 1000 lý do, hắn cũng không qua được. Thấy chưa, thiên phú rác rưởi như vậy, sao qua được? Lần này hết cơ hội rồi. Lần sau, tìm đệ tử có thiên phú tốt hơn đi. Thủy tổ đề cao tu tiên mọi người bình đẳng. Trận pháp người để lại, thật sự sẽ khảo nghiệm căn cốt sao? Ban đầu là để phòng ngừa mấy lão già giả làm người trẻ mới thiết lập trận pháp này. Không ngờ hôm nay lại cản ta. Vậy là ta già rồi à? Vòng 3 cá nhân chiến. Ta thấy phế vật đồ đệ của cô hết cơ hội tham gia rồi. Xem ra phải dừng bước ở đây rồi. Sao có thể? Hết hồn hết vía, ra thể thống gì? Hắn mới không gặp bao lâu, miệng thành súng liên thanh rồi. Nước miếng của người sắp làm ta chết đuối rồi. Ta quả nhiên không thu sai đồ đệ. Sao ngươi vào được đây? Miệng không dùng được à? Mắt cũng mù à? Ta không phải là mèo đi vào sao? Vừa nãy rõ ràng ngươi chắn ngoài cửa, ngươi không thể vào được. Ai nói ta bị chắn ngoài cửa? Ta là đáng xem, trận pháp trên Long môn đẹp, ta nhìn thêm mấy lần. Người thiên phú kém như vậy, chắc chắn là dùng âm mưu quỷ kế gì đó, lừa qua trận pháp Long môn chứ gì. Người đang nghi ngờ trận pháp của thủy tổ. 2 vòng này biểu hiện không tệ, tiếp tục cố gắng. Cảm ơn sư phụ khen ngợi, ngày nào cũng phối hợp như vậy, ta có dễ dàng gì đâu. Thật nên trao cho ta, giải ở Si Cơ Nam diễn viên xuất sắc nhất, tỷ tỷ tốt của ta. Đã lâu không gặp. Năm đó ngươi vì đoạt vị tông chủ, thiết kế hãm hại bản tôn không những không trách ngươi, còn cầu xin phụ thân chỉ phế tu vi của ngươi, đuổi ngươi ra khỏi tông môn. Theo môn quy, đều là tội chết cả đấy. Còn có chuyện này nữa, Thiên Cơ môn ta bây giờ mới biết, một người đàn bà còn vọng tưởng làm một tông chủ. Không giết à? Đều là tiện nghi cho ả rồi. 3 năm trước ta thành tựu đế cảnh, còn ngươi bị kẹt ở bán bộ đế cảnh, không thể đột phá, để ngươi kế thừa tông môn. Ngươi và phụ thân đã làm ta mê man, âm thầm đem đế cốt của ta cấy lên người ngươi, sau đó còn đuổi ta ra khỏi tông môn, tự tìm diệt vong. Mối thù này đến chết cũng không quên. Triệu tông chủ dù thiên phú không bằng, nhưng cũng không đến mức không đột phá được đế cảnh đâu nhỉ. Còn phải nghĩ à, chắc chắn là con nhỏ đó bịa đặt. Đúng vậy, đến người nhà còn hại. Ngô Thiên Tông thật là tác phong tốt. Dù ngươi có giải thích nhiều thế nào, có ai tin đâu. Ngươi càng ở địa vị cao, họ càng không quan tâm đến sự thật. Họ chỉ sợ chọn sai phe. Dù ngươi nói là thật, ai dám tin chứ? Ôi, thật trùng hợp. Ta tin. Một con kiến cũng muốn ra vẻ anh hùng. Đây là đồ đệ của ngươi à? Luyện khí tầng 3. Cái thiên phú này còn không bằng nuôi chó. Chó tốt hơn nhiều. Chó còn biết báo ơn. Ngươi nói xem, gặp phải một loại súc sinh mà đến người nhà cũng hãm hại, vậy càng không tốt đúng không? Đao kiếm vô tình. Chỉ với tu vi này của ngươi, trên sàn đấu xảy ra chuyện ngoài ý muốn thì không hay đâu. Ngươi nói có đúng không? Ngươi đang đe dọa chúng ta à? Sao lại là đe dọa chứ? Ta nói thật thôi mà. Sư phụ yên tâm, hắn không làm gì được con đâu. Này, dám đánh cược không? Được thôi. Cực gì? Nếu ta một mình thắng hết tất cả đệ tử Hạo Thiên Tông các người, vậy vị trí tông chủ của Hạo Thiên Tông các người sẽ do sư phụ ta ngồi. Thế nào? Thắng đệ tử Hạo Thiên Tông chúng ta, ngươi chắc là không nói sai chứ? Đã muốn tìm chết, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Nếu ngươi thua, thì cùng với sư phụ phế vật của ngươi treo cổ trước mặt chúng ta. Không thành vấn đề. Ngươi điên rồi sao? Ngươi không cần mạng sao? Đàn Nhi còn cần mạng đó. Hạo Thiên Tông tệ nhất cũng là trúc cơ kỳ. Ngươi một luyện khí tầng 3 lấy gì? Đồ đệ ngươi đã đồng ý rồi, làm sư phụ ngươi không dám chứ? Nếu thật sự không dám, thì ngươi quỳ xuống cầu xin tha thứ đi. Chúng ta tỷ đệ một trận, ta cũng không phải tha cho các ngươi một mạng. Nữ đế ngày xưa lại quỳ gối trước mặt mọi người. Hôm nay có tin hát rồi.
Còn nữ đế, một phế vật mà thôi. Không thể đồng ý. Người làm vậy quá lỗ mãng. Tuy nói tiên môn đại tỷ chỉ có kết đan trở xuống tham gia được, nhưng bất kỳ trúc cơ nào của Ngô Thiên Tông đều có tu vi để chiến một trận với kết đan bình thường. Đừng nói là chiến thắng bọn họ gần như là không thể, đừng nói là lấy cái này làm tiền đặt cược. Sư phụ, người không tin ta thì cũng phải tin chính mình chứ. Yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không đem mạng của ta ra đổ dưỡng, càng không đem mạng của người. Đợi người làm tông chủ Hạo Thiên Tông, ta nhất định phải làm đại đệ tử thủ tịch này đó. Cực phẩm linh bảo này ngươi cầm lấy. Hạo Thiên Tông lấy kiếm thuật vô song nổi danh, luận về công pháp rất khó thắng. Muốn chiến thắng, ngươi chỉ có thể dốc hết sức tìm ra sơ hở. Chất liệu này còn không bằng dao gọt hoa quả của ta. Vẫn là nhận lấy đi, nếu không nàng lại lo lắng đó. Cảm ơn sư phụ. Nhớ lấy, không đánh lại thì nhận thua. Yên tâm đi, thấy tình hình không ổn, ta sẽ chạy ngay. Dù thua, ta cũng sẽ chịu mọi hậu quả, sẽ không liên lụy đến người đâu. Đây là át chủ bài của các người à? Về thiên tài địa bảo, tông môn Hạo Thiên của chúng ta há lại thiếu. Bản tôn sẽ giao đế khí tùy thân của mình cho người. Trúc cơ cộng thêm đế khí, kết đan cũng phải tránh né, huống chi chỉ là một luyện khí nhỏ bé. Không được, vẫn phải liều mạng, nên tự vẫn tại chỗ đi. Yên tâm, dù thua, ta cũng sẽ bảo vệ ngươi. Bây giờ, bắt đầu vòng thứ 3. Người chúng thăm lên sàn tỉ thí. Đi thôi, đi thôi. Tên phế vật đó sẽ là người đầu tiên lên sàn. Đối thủ là đệ tử trúc cơ trung kỳ của chúng ta. Tỷ tỷ tốt của ta ơi, kiếp sau đầu thai đừng làm người nữa. Dù cô sống lại một lần nữa, cũng không đấu lại ta đâu. Một kiếm đơn giản này đã có khí thế dù lòng xuất hải, Phượng Minh Cửu Thiên rồi. Mau tránh ra, đừng đối đầu trực diện. Không, chọn ai không chọn, lại cứ chọn ngươi làm sư phụ. Lúc trước hảo tâm thả ngươi đi, bây giờ ngươi lại cứ phải quay về chịu chết, còn muốn mang theo cả thằng nhãi này nữa. Hắn biến mất rồi. Các người đã nghe qua loại kiếm pháp từ trên trời giáng xuống chưa? Nhìn kìa, hắn ở đó. Chỉ có cường giả đế cảnh mới có thể lăng không mà đứng. Hắn chỉ là luyện khí, sao có thể làm được? Vậy ta sẽ cho các người mở mang kiến thức, cái gì mới thật sự là kiếm pháp thần cấp. Hắn thật sự chỉ là luyện khí tầng 3 thôi sao? Cái này, đây là tuyệt học vô thượng của Đại Bi Tự, Như Lai Thần Kiếm. Một tên phế vật luyện khí tầng 3, vậy mà có thể thi triển thần kỹ như vậy, chẳng phải Đại Bi Tự đã sớm bị tiêu diệt sao hắn lại học được? Mau nhìn, hắn không sao. Ta đã bảo rồi mà, đệ tử Hạo Thiên Tông chúng ta sao có thể bị cái. Ái chà, lâu rồi không động thủ, không khống chế được lực đạo. Xin lỗi nha, Thanh Vân Môn, Tiêu Huyền Thắng, Hạo Thiên Tông, trúc cơ trung kỳ, đế khí. 3 thứ này tùy tiện một thứ đều có thể khiến luyện khí kỳ không thể đối phó. Không ngờ, hắn lại bại rồi. Chiều này chắc chắn đã hao hết linh khí của hắn. Xem hắn làm sao trong những trận đấu tiếp theo. Đừng đắc ý, đợi đệ tử trúc cơ hậu kỳ của chúng ta lên, xem ngươi làm sao. Ta đối với công pháp của Hạo Thiên Tông rõ như lòng bàn tay, có ta chỉ đạo, cho dù chỉ là luyện khí kỳ cũng sẽ đánh bại đệ tử Hạo Thiên Tông. Ngươi tưởng rằng ngươi phải đối mặt chỉ có Hạo Thiên Tông thôi sao? Ta tuyên bố, Tiên môn đại tỷ lần này tắp 10 tông môn có thể tiến vào thủy tổ bí cảnh, lắng nghe thủy tổ truyền niệm giải hoặc. Còn có chuyện tốt như vậy, đây là cơ hội ngàn năm có một. Vậy chúng ta nhất định phải vào tắp 10, dù chết cũng phải vào. Thủy tổ bí cảnh vẫn luôn là do thất đại tông môn nắm giữ.
Không ngờ chúng ta cũng có cơ hội. Xem ra phải để đệ tử dưới trướng chúng ta ít nhất cũng phải lọt vào top 10. Nếu thật sự vào bí cảnh, chẳng phải tất cả sẽ nhận ra ta sao? Có thể phát huy uy lực lớn như vậy, xem ra con đã lĩnh ngộ được chân đế của Như Lai thần kiếm. Đâu có, đều là nhờ sư phụ dạy dỗ tốt. Ta tự tạo kiếm pháp mà không lĩnh ngộ được thì chẳng phải là trò cười sao? Đây là tụ linh đan, có thể hồi phục linh lực trong 1 canh giờ. Chút linh khí đó đến 1 phần tỷ cũng không dùng đến. Cần gì phải hồi phục? Đa tạ sư phụ, các trận chiến tiếp theo sẽ càng lúc càng khó khăn. Ta nói trước cho con về, yếu nhược điểm công pháp của Thất Đại Tông môn con nên sớm có dự tính. Hắn lại trở nên mạnh đến vậy. Muốn đánh bại hắn để vào bí cảnh sao? Muốn. Tốt. Đây có một gói thuốc, có thứ này, đánh bại hắn dễ như trở bàn tay. Thất Đại Tông môn chia thành Thượng Tam Tông và Hạ Tứ Tông. Thượng Tam Tông, tông môn đứng đầu, Thiên Đạo Minh, là tông môn do Thủy Tổ để lại, pháp thuật vô song. Gặp phải tuyệt đối không được đối đầu trực diện. 2 tông môn thứ hai và thứ ba là Hạo Thiên Tông và Vân Lam Tông mà con đã quen thuộc. Thanh Vân môn, Tiêu Huyền Thắng. Hạ Tứ Tông là Thiên Âm Các, giỏi dùng âm luật tấn công đối thủ. Còn có Phần Hương Cốc, mạnh nhất là pháp thuật hệ hỏa, Vọng Nguyệt Lâu, công pháp đặc thù. Ban ngày chỉ có thể phát huy 7 thành công lực. Cuối cùng là Chiến Thần Điện, giỏi cận chiến, tuyệt đối đừng để bị áp sát. Thanh Vân môn, Tiêu Huyền Thắng. Đánh xong thu quân. Hôm nay thi đấu kết thúc. Ngày mai tiến vào top 20, đệ tử các tông môn tranh giành top 10. Tiếc quá, ngay cả top 20 cũng không vào được. Chúng ta cũng vậy, đám đệ tử này thật không nên thân. Rất tốt, không bỏ sót sơ hở nào của đối thủ. Nếu không có người chỉ dạy tận tình, sao còn có thể thắng được? À phải rồi, có người nên chuẩn bị sẵn sàng. Đổ bỗ đêm cho chủ nhân đây đi. Chết rồi, gần đây dùng linh khí quá nhiều, có chút sắp không đè nén được nữa rồi. Là cô ta. Ồ, đến muộn thế này, có phải nhớ ba rồi không? Giường đủ lớn. Ngày mai, ta sẽ sắp xếp cho con chiến với họ Tiêu. Đây là hóa cốt tán, có thể khiến người ta vĩnh viễn mất đi tu vi. Chỉ cần cho hắn uống vào, chiến thắng sẽ thuộc về con. Chỉ cần sư tôn không thất vọng, cho hắn uống thuốc thì sao? Con thì sao? Đến để xin lỗi người. Trước đây là con hiểu lầm người. Ồ, cái này là tụ khí tán, có thể khôi phục linh khí, xem như là tạ lỗi. Đúng là áo bông nhỏ của ba. Diễn sâu quá. Ta phải xem trong hồ lô của cô rốt cuộc bán thuốc gì. Top 10 là của ta. Thuốc này hiệu quả tốt lắm đúng không? Tốt, rất tốt. Lại có thể áp chế linh khí, thuốc này đỉnh quá. Còn không? Hả? Thêm nữa đi. Đàn Nhi. Sao vậy? Tiêu Huyền gặp nguy hiểm. Thằng đại ca đáng chết của ta để đồ đệ của hắn. Thêm nữa đi. Thêm nữa đi. Uống nhiều như vậy, xem ngươi còn tham gia thi đấu thế nào. Tiêu Huyền, ngươi không sao chứ? Xem ra phải diễn một chút rồi.
Sư phụ, linh khí của con hình như biến mất rồi. Còn không mau quỳ xuống. Đệ tử chỉ là đến. Ngươi tưởng ta không biết ngươi đến làm gì? Cái này có phải là hóa cốt tán không? Hóa cốt tán là gì? Ta chính là uống hóa cốt tán, nên mới mất tu vi. Đến giờ vẫn chỉ là luyện khí kỳ. Hóa cốt tán không có thuốc giải, đến giờ ta vẫn chưa tìm được cách khôi phục thực lực. Vậy phải làm sao? Ngươi chỉ có mỗi đệ tử này, hắn mất tu vi rồi. Vậy thù của ngươi biết làm sao giờ? Tiếp tục diễn thôi. Một chút linh khí cũng không có. Ta đi tìm Ngô Bá Thiên đây. Không có giải dược phải ép ra giải dược. Con nghỉ ngơi cho khỏe. Ngày mai không cần đi tỉ thí nữa. Không đi. Trong từ điển của con không có 4 chữ bỏ cuộc giữa chừng. Con không có chút linh khí nào, làm sao mà so với họ? Dùng nắm đấm mà đối đầu với họ sao? Sư phụ, ngươi chẳng phải đã dạy con luyện thể thuật sao? Đó là ta thấy con cằn cốt kém, giúp con tẩy kinh phạt tùy thôi, có ích gì chứ? Đương nhiên là có ích. Đó là do ta sáng tạo ra đó. Hồi đó, vì muốn về địa cầu, nghiên cứu xong võ đạo lại nghiên cứu tiền pháp, nhưng vẫn không nghiên cứu ra cách về. Yên tâm, đối phó với bọn chúng là đủ dùng rồi. Không được. Top 20, trừ cái phủ linh kia ra đều là trúc cơ, còn có mấy người là trúc cơ hậu kỳ. Người pháp lực đã mất hết, ngay cả pháp thuật cũng không dùng được. Chẳng phải là đi chịu chết sao? Sư phụ, tu vi hiện tại của người là luyện khí kỳ tầng 7 phải không? Đúng vậy, sao thế? Ngươi khi nào? Muốn không? Được thôi, giỏi giang rồi, đến sư phụ cũng dám trêu chọc. Sư phụ, thật ra dáng vẻ tức giận của người cũng khá đáng yêu. Vi sư không dạy ngươi trộm châm cài của người khác. Sư phụ, con biết người rất coi trọng cuộc thi lần này. Yên tâm, con nhất định sẽ thắng. Đừng cố quá, mạng quan trọng hơn. Sao linh khí của hắn vẫn chưa hồi phục vậy? Điểm dao động cũng không có, thiên phú kém, tông môn lại nghèo. Sao có thể nhanh như vậy hồi phục? Đàn Nhi, ngươi để hắn lên sàn. Đây không phải là đẩy hắn vào hố lửa sao? Hắn còn cơ hội thắng, đều không còn linh khí, còn muốn thắng. Tưởng đây là trò trẻ con à? Đừng trách ta, ta nhất định phải thắng. Ta hoa mắt rồi, hắn dùng tay đỡ kiếm khí. Chuyện này không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Đứa trẻ ngoan ngoãn, đường càng đi càng lệch. Linh khí của hắn không phải biến mất rồi sao? Sao có thể? Đó là luyện thể thuật cổ đại. 100% tay không bắt dao. Luyện thể thuật, không phải nói cái thứ đó. Chẳng có tác dụng gì sao? Xem ra là chúng ta xem thường luyện thể thuật rồi. Phế vật vậy mà còn giấu nghề. Phủ Linh, ném kiếm đi. Ta xem người đỡ thế nào. Ôi thoải mái. Cái, phía sau. Sướng. Vậy là hết hứng rồi, ta còn muốn thêm giờ nữa chứ. Đánh người không đánh mặt, huống chi là khuôn mặt đẹp trai. Ồ, tuổi trẻ thật tốt, ở đâu cũng ngủ được. Tiêu Huyền thắng, Thành Vân Môn. Luyện thể thuật của hắn không phải cũng là người dạy đấy chứ? Không hổ là ngươi. Không ngờ ngươi có thể luyện thể thuật đến trình độ này.
Đều là sư phụ dạy dỗ tốt, sư phụ tùy ý chỉ điểm vài cái, Đồ Nhi liền bừng tỉnh đại ngộ, đại triệt đại ngộ, cam lộ quán như tắm gió xuân. Ai đó ơi, đến lúc thực hiện cá cược rồi nhỉ? Muốn giết muốn chém tùy ngươi. Không đúng, cá cược của chúng ta là nếu ta vào top 10, cô phải làm thị nữ cho ta. Lại đây, gọi 2 tiếng chủ nhân nghe xem nào. Sao không nhận tâm thế? Lại đây mặc cái này vào, ta tin cô nhất định sẽ tìm được cảm giác. Không được à? Được thôi, ta giúp cô. Không đúng, cảm giác này không đúng. Chủ nhân, mèo. Cảm giác này mới đúng. Lát nữa là vòng xếp hạng top 10. Đệ tử Hạo Thiên Tông chúng ta sẽ tự tay xé nát cái luyện thể thuật vô dụng của ngươi. Chờ hắn thất bại vong mạng, cũng là lúc tỷ tỷ tự vấn. Top 10 ít nhất cũng phải trúc cơ hậu kỳ. Ngươi chỉ dựa vào luyện thể thuật sợ là vòng xếp hạng là hình thức khiêu chiến. Lát nữa người lên đó đừng khiêu chiến ai cả. Người khác khiêu chiến cũng đừng nhận lời. Giữ vị trí thứ 10 là không nhận lời. Vậy thì chán lắm. Bồ lão quái, ngươi không ở yên tại Vân Lam Tông của ngươi, chạy đến đây làm gì? Triệu nhị cầu, nghe nói các người đã tốn không ít công sức tìm kiếm thủy tổ, xem ra là không tìm được rồi. Thần điện thủy tổ gần đây, thời gian ngủ xây càng ngày càng dài, chắc không bao lâu nữa sẽ biến mất. Nếu không tìm được thủy tổ, người có cách nào giữ lại thần điện không? Giữ gìn thần điện chỉ là giả, muốn mượn tay thủy tổ thống trị toàn bộ giới tu tiên mới là thật. Ngươi, nghe nói đứa bé Triệu Đàn kia thành lập tông môn mới, thu nhận đồ đệ, còn đánh bại không ít đệ tử tông môn của các người, một đường sông vào top 10. Trò hay như vậy lão phu không thể bỏ lỡ. Vòng xếp hạng top 10 cuối cùng cũng bắt đầu. Xem lần này có ai có thể cướp được vị trí của thất đại tông môn không? Đệ tử top 10 lên sàn. Vòng xếp hạng áp dụng chế độ khiêu chiến. Tông môn không có thứ hạng, có thể tùy ý khiêu chiến. Tông môn có thứ hạng, chỉ có thể khiêu chiến người có thứ hạng cao hơn mình. Ai khiêu chiến đầu tiên đây? Xem ra không ai ngốc cả, không ai muốn lên đầu tiên. Đều khiêm nhường vậy. Vậy ta lên trước. Tìm chết. Ngươi muốn khiêu chiến ai? Ai cũng được đúng không? Vậy thì để bọn họ lên hết đi. Hắn điên rồi sao? 9 người đều là trúc cơ kỳ hậu kỳ. Đừng nói là hắn, dù là tu sĩ kết đàn đến cũng không có bản lĩnh này. Xem ra hắn biết thực lực của mình không thắng được. Muốn chết sớm. Tỷ tỷ tốt của ta, hắn còn có khí phách hơn người nhiều. Chúng ta bỏ cuộc, không so nữa. So hay không không phải do người quyết định. Nhanh lên đi. Đã hắn muốn 1 đánh 9, cho hắn cơ hội này. Tên điên này không phải tự tìm đường chết sao? Để ta xem bây giờ thực lực của đám thanh niên giờ ra sao rồi. Lên hết đi. Ta không thể để hắn chết. Người đi cũng vậy thôi. Để ta. 4 đầu hàng sao. Muộn rồi. Sao có thể? Đây là điều khiển pháp khí của người khác. Đây không còn là luyện thể thuật nữa rồi. Đây là một trong cửu bí, binh tự bí. Sư phụ, người nói thiên hạ này có nhiều công pháp lợi hại như vậy. Công pháp lợi hại nhất mà người biết là gì? Lợi hại nhất á? Thế gian có 3 loại tu hành. Một loại là linh khí, thứ hai là luyện thể, thứ ba là tinh thần lực. Nếu nói lợi hại nhất, chính là dùng tinh thần lực diễn hóa thiên đạo pháp môn. Ồ, diễn hóa thiên đạo. Trên đời này còn có công pháp mà ta không biết sao?
Tương truyền thủy tổ trước khi ẩn lui đã để lại 9 chữ: lâm, binh, đấu, giả, giai, trận, liệt, tiền, hành. Những chữ này ẩn chứa đạo pháp chí tôn của đất trời. Tất cả mọi người dù dùng cả đời cũng khó lĩnh ngộ được một loại trong đó. Đây chính là phong thiên cửu mệnh, pháp môn mà ngay cả thiên đế cũng phải sợ hãi. Cửu mệnh xuất hiện, thiên ý khó thoát. Thì ra là cửu tự chân ngôn mà ta đã viết ra từ trăm ngàn năm trước. Công pháp mạnh nhất. Hừ, cũng coi như vậy. Bây giờ ta sẽ truyền thụ phong thiên cửu mệnh này cho ngươi. Có lĩnh ngộ được hay không thì phải xem tạo hóa của ngươi. Không thể nào, trăm ngàn năm qua không ai có thể lĩnh ngộ được cửu mật. Làm sao hắn có thể? Biết bao thiên tài cũng không học được. Một tên phế vật làm sao có thể học được? Chỉ có thủy tổ mới thi triển được cửu mật. Chẳng lẽ hắn còn là thủy tổ chuyển sinh hay sao? Hắn thật sự lĩnh ngộ được cửu mật rồi. Xem tiếp đã. Sao bọn họ lại tấn công nhau thế? Giả tự bí, một trong cửu bí, có thể khống chế nội tâm người khác. Chẳng lẽ hắn thật sự lĩnh ngộ được cửu bí, còn không chỉ một bí? Không thể nào, ngay cả ta còn chưa lĩnh ngộ được cửu bí. Cái tên phế vật đó làm sao có thể? Tiêu Huyền, khiêu chiến thành công. Thanh Vân môn đứng đầu bảng. Ta hiểu rồi. Hắn chắc chắn đã dùng thủ đoạn gì đó. Chắc chắn là ngươi giở trò. Trí tưởng tượng của ngươi thật phong phú. Cửu bí này là sư phụ ta dạy. Sư phụ ta ngay cả loài phế vật như ta còn dạy được. Nàng ấy xứng hơn ngươi, ngồi lên vị trí tông chủ Hạo Thiên Tông này. Ngươi nói là nàng ấy dạy ngươi cửu bí. Được thôi, vậy thì bảo nàng ấy dùng thử cửu bí xem. Nếu không dùng được thì lấy cái chết tạ tội đi. Sư phụ, thể hiện chút cho bọn họ xem đi. Thiên hạ công pháp gì ta cũng biết, chỉ là cửu bí thôi. Hãy tin vào bản thân. Sư phụ, người làm được mà. Các người muốn xem bí nào? Nghe nói liệt tự bí có thể phân ra vô số phân thân. Vậy thì cho chúng ta mở mang kiến thức đi. Nàng ấy lại cũng biết. 10 vạn năm không ra một người, hôm nay gặp liền hai. Xem ra chúng ta thật sự ra rồi. Hậu sinh khả úy. Sao có thể như vậy được? Có bản lĩnh thì dùng thêm một cái nữa thử xem. Nghe nói tiền tự bí có thể dự đoán tương lai. Người nói xem chuyện gì sắp xảy ra. Nửa nén hương sau, Ngô tông chủ của Vân Lam Tông sẽ đến. Ngô tông chủ, trước đây ông ta chưa từng đến. Tiên môn đại tỷ, ngươi bịa chuyện, cũng tìm cái gì có căn cứ một chút đi. Không thể nào, tổ phụ ta đang bế quan tù luyện, không thể xuất hiện. Đến hay không lát nữa người xem, chẳng phải sẽ biết sao. Các người chắc chắn đang kéo dài thời gian, tìm cơ hội trốn thoát. Nói thật cho người biết, hôm nay sư đồ phế vật các ngươi đừng hòng sống sót rời khỏi đây. Triệu Dương, người có ý gì? Tỷ tỷ tốt của ta à? Người thật sự vừa ngốc vừa đáng yêu. Cho dù các người thắng thì sao chứ? Trong mắt bản tôn, các ngươi chỉ là một con kiến mặc cho ta bóp nát. Chỉ cần ta hơi dùng sức, các người sẽ chết không có chỗ chôn. Người biết không, trong thế giới này, thực lực chí tôn, bản tôn thật sự giết các người, không ai dám nói nửa lời. Tỷ tỷ tốt của ta, người cũng đừng trách đệ tàn nhẫn. Từ nhỏ ngươi đã thiên phú hơn người, chèn ép ta mọi chỗ. Đáng tiếc à, thiên tài cũng có ngày tàn lụi. Lúc đế cảnh ngươi là, bây giờ ngươi cũng vậy. Hôm nay, bản tôn sẽ lấy danh nghĩa tông chủ Hạo Thiên Tông tuyên bố, kẻ phản bội Triệu Đàn và đệ tử của Tiêu Huyền dùng yêu thuật giả mạo cửu bí, khi sư diệt tổ, tội ác tày trời. Hôm nay ta thay mặt thủy tổ xử tử hai kẻ này. Con đi trước đi, chỗ này ta mọi người đi đi. Hôm nay không ai trốn thoát được đâu. Khoan đã, thay mặt thủy tổ. Ngươi thật là khoác lác. Ngô tông chủ, hắn đến thật rồi.
Thủy tổ người sao có thể ở đây? Là ta nhìn nhầm. Ông nội, không phải ông bế quan sao? Sao lại ở? Thằng nhóc thối tha. Ông nội muốn đi đâu? Còn phải báo cáo với cháu sao? Ông, sao ông lại đến đây? Cũng không báo trước một tiếng. Ông nội sớm biết cháu sẽ đến. Ông nội đã cùng cháu đến rồi. Ngô tông chủ, ông muốn hưởng thụ thú vui gia đình, ở nhà không tốt sao? Cứ phải đến tiền môn náo nhiệt làm gì? Cái náo nhiệt này, lão già ta không thể bỏ lỡ. Chẳng phải nghe nói, đệ tử Quý Tông bại dưới tay một tu sĩ luyện khí kỳ. Chính là vị tiểu hữu này phải không? Chưa xác định là thủy tổ, phải cẩn thận hành sự. Lão phù Ngộ Trung, xin hỏi tiểu hữu quý danh là gì? Thằng nhóc này dò xét ta. Miễn quý, họ Tiêu. Hình như thủy tổ cũng họ Tiêu. Tiểu hữu đến từ đâu? Trấn Thanh Sơn. Không sai được, ta và Triệu Nhị Cẩu chính là gặp được thủy tổ ở Trấn Thanh Sơn. Đừng tiết lộ thân phận của ta vội. Quả nhiên là già rồi, đứng một lát mà chân đã mỏi. Tiểu hữu nếu không chê, đến Vân Lam Tông chúng ta ngồi chơi. Nếu ở thoải mái, đến lúc đó cứ ở lại chỗ chúng ta. Thủy tổ mà chịu đến Vân Lam Tông thì tốt quá. Ông ơi, hắn là đồ đệ của Đạt Nhi, đến Vân Lam Tông chúng ta làm gì? Không được nhiều lời, hắn thiên phú kém như vậy còn đầy bụng ý đồ xấu, sao phải hạ mình mời hắn? Con bé này, lỡ chọc giận thủy tổ thì chết. Sao có thể để tên phế vật này? Chẳng phải làm bẩn Vân Lam Tông chúng ta sao? Im miệng, ta thấy con mới là phế vật, còn dám bất kính với hắn dù chỉ một chút. Ông lột ra con. Ngô gia gia, lâu rồi không gặp, sau này có cơ hội nhất định dẫn tiểu đồ đến Quý Tông bái phòng. Thủy tổ cam tâm làm đồ đệ cho một tiểu bối, xem ra quan hệ hai người không tầm thường. Đến đây, để gia gia xem nào. Ôi chao, Tiểu Đàn, chớp mắt đã thành thiếu nữ rồi. Trước kia ta còn nói để con và cái thằng vô dụng này đính hôn, bây giờ nghĩ lại, thật sự là không xứng với con. Ngô gia gia, người nói đùa rồi. Gia Gia cũng là sau khi xuất quan mới biết chuyện của con. Chỉ bằng con gọi ta một tiếng Gia Gia này, ta cũng không thể để con chịu khổ sở. Lão già này không biết thật lòng hay là giả vờ. Ngô Gia Gia, đừng khách sáo với ông nội. Ngô tông chủ, đây không phải chỗ để các người hàn huyên. Vậy Triệu tông chủ thấy nên làm gì ở đây? Lẽ nào để ngươi tàn sát người vô tội sao? Lý do gượng ép như vậy, chỉ có kẻ ngốc mới tin. Theo lời hắn nói, tu vi càng yếu, càng dễ tu thành kiều bí. Bất kể thật giả, đáng để thử. Nếu đơn giản như vậy, đã có người lĩnh ngộ rồi, còn đến lượt ngươi sao? Nói cũng đúng. Triệu tông chủ, lão phu thấy ngươi còn trẻ, khuyên ngươi một câu, tốt nhất đừng có gây chuyện. Bản tôn cũng khuyên ngươi, tuổi gần đất xa trời rồi, đừng có lên mặt dạy đời. Này, ngươi nhằm vào chúng ta như vậy là không muốn để chức tông chủ Hạo Thiên Tông này cho sư phụ ta đúng không? Ngươi còn bản tôn. Ta chẳng thấy ngươi xứng với chữ tôn ở chỗ nào. Muốn chức tông chủ Hạo Thiên Tông đến vậy sao? Đến đây, tự mình đến lấy. Không nghe lọt tai, hảo tâm khuyên ngươi, mà ngươi cứ muốn tự tìm đường chết. Đã không biết thế nào là thua cuộc phải chịu, thì để lão phu dạy cho ngươi. Ngô lão quái, ngươi thật sự muốn đối đầu với Hạo Thiên Tông chúng ta sao? Đối đầu, ngươi còn chưa đủ tư cách. Hắn không đủ tư cách, vậy bản tọa đủ chưa? Ông nội, Triệu Vô Thương, ngươi đế cảnh thất trọng thiên, thực lực không tệ. Đàn Nhi, ngươi không xứng gọi tên ta, ngươi là cốt nhục của ta. Ta không xứng thì ai xứng? Ngươi rút đi đế cốt của ta, biến ta thành phế nhân, còn nói ta là cốt nhục của ngươi. Tất cả của ngươi đều là ta ban cho. Lấy đi một cái xương thì sao? Đây là thừa nhận rồi. Thật hiếm thấy, cự bích của giới tu tiên lại đối xử với con gái ruột của mình, làm ra loại chuyện này.
Tiêu Đề hay đấy, hổ dữ còn không ăn thịt con. Loại người như ngươi căn bản là không xứng làm cha. Loại người như ngươi, ở quê ta đã bị lôi ra bắn bỏ rồi. Ngươi tùy thời có thể về Hạo Thiên Tông, nhưng vị trí tông chủ, ngươi đừng mơ. Yên tâm, ta sẽ không về. Vị trí tông chủ ta cũng không muốn ngồi. Từ nhỏ đến lớn ta làm gì cũng tốt hơn hắn. Nhưng ngươi chưa từng cho ta một nụ cười. Như thể ta làm gì cũng không thể khiến ngươi hài lòng. Ngươi dồn hết ánh mắt lên người hắn. Ngươi cho hắn tất cả những thứ tốt đẹp. Ngay cả đế cốt của ta cũng. Bị các người lấy đi khoảnh khắc ta mất đế cốt. Các người không còn là người thân của ta nữa. Tuy rằng bây giờ ta chỉ còn tu vi luyện khí, nhưng ta sẽ khiến đồ đệ của ta trở nên mạnh hơn các ngươi. Ta sẽ tận mắt chứng kiến Hạo Thiên Tông diệt. Diệt Hạo Thiên Tông. Chỉ bằng đó, sao lại không tin? Dù ngươi có học được kiều bí, cũng không thể lay động Hạo Thiên Tông. Nếu có, toàn bộ di sản của Thủy Tổ, di sản của Thủy Tổ đều nằm trong thần niệm. 7 đại tông môn dùng 10 vạn năm, cũng chưa từng nắm giữ được một nửa. Ngươi muốn có được toàn bộ, chẳng lẽ ngươi tự cho mình là đệ tử thân truyền của Thủy Tổ? Đệ tử thân truyền? Ta không phải, nhưng sư phụ ta thì chưa biết chừng. Nực cười, Thủy Tổ đại nhân chưa từng chỉ định đệ tử thân truyền. 7 đại tông môn tổ sư lập tông cũng không ngoại lệ. Chỉ bằng cô ta. Ồ, vậy cô dám đánh cược không? Đánh cược. Phụ thân, phế nhân này quỷ kế đa đoan. Cẩn thận một chút. Trăng sáng trên trời, sao phải để ý đến bụi bặm dưới đất? Đợi đến khi gặp được thần niệm của Thủy Tổ, nếu như thu sư phụ ta làm đệ tử thân truyền, vậy ngươi phải trả lại khúc đế cốt trên người hắn cho sư phụ ta. Nếu không thể, ngươi thấy xương nào trên người ta tốt, cứ lấy đi. Ngươi không cần mạng nữa à? Sao Thủy Tổ có thể thu ta làm đệ tử thân truyền? Yên tâm đi sư phụ, đừng nói là người làm đệ tử thân truyền của ông ta, ngay cả việc để ông ta làm đệ tử của người cũng được. Đến lúc nào rồi mà còn đùa nữa? Đợi sư phụ thành đồ đệ của ta, sẽ không ai dám động vào cô ấy. Lát nữa ta là đồ đệ của cô ấy lại là đồ đệ của ta. Vậy bối phận khép kín rồi. Được, đến lúc đó ta sẽ lấy đi thiên linh cái của người. Chư vị, có thể cùng ta đến bí cảnh của Thủy Tổ chứng kiến. Đây chính là bí cảnh Thủy Tổ trong truyền thuyết. Tương truyền đây là nơi Thủy Tổ ngộ đạo, là khởi nguyên của toàn bộ giới tu tiên. Chư vị, chờ một lát, để ta mở bí cảnh. Mở. Mở. Sao thế này? Không có phản ứng. Lẽ nào Thủy Tổ không cho vào? Thấy chưa? Ta đã nói Thủy Tổ không ưa ngươi mà, đến cửa cũng không cho vào. Mở. Phụ thân, chư vị, chờ một lát. Có lẽ cấm chế có vấn đề. Cấm chế là Thủy Tổ để lại. Còn có thể có vấn đề sao? Triệu Vô Thương, ngươi tính tình bạo ngược, đến con gái mình cũng không tha. Thủy Tổ đại nhân, sao có thể để loại súc sinh như ngươi vào bí cảnh? Súc sinh, ngươi nói ta? Thật đúng là, ngươi xem trên kia viết gì kìa. Ngươi không phải quỷ thì chỉ có thể là chó. Không biết có hang chó không? Cho ngươi chui xuống. Ngươi! Tiểu tử, muốn chết. Muốn giết hắn, bước qua xác ta trước đi. Sao, thật tưởng rằng ta không dám sao? Triệu Vô Thương, thân là Thượng Tam Tông. Lão Phu, khuyên ngươi một câu cuối. Bây giờ dừng tay còn kịp.
Nếu không thì sao? Nếu không thì sẽ dẫn đến thủy tổ thần điện nổi giận, san bằng Hạo Thiên Tông của ngươi. Thủy tổ thần điện, sao có thể vì hạng người vô danh mà ra tay? Ta không biết đâu, nhưng sư phụ ta thì chưa chắc. Cô ấy có thể lĩnh ngộ cửu bí, chứng tỏ thủy tổ rất coi trọng cô ấy. Không tin à? Ngươi để sư phụ ta lên đó giải khai cấm chế xem. Được, vậy bản tọa sẽ cho cô ta cơ hội này. Ta còn chưa từng vào bí cảnh, làm sao mở cấm chế? Yên tâm sư phụ, người có thể lĩnh ngộ cửu bí, giải khai cấm chế này chẳng phải dễ như ăn bánh sao. Nhưng mà, ngay cả cha ta cũng không mở được. Chỉ có một phế vật như ngươi mà cũng đòi mở. Ta thật sự mở được cấm chế rồi. Ta thật sự mở được cấm chế rồi. Thấy chưa sư phụ, ta đã nói thủy tổ rất coi trọng người mà. Thật sự mở được rồi. Đế cảnh thất trọng thiên, cấm chế cũng không mở được. Vậy mà lại bị cô ta mở ra dễ dàng như vậy. Không hổ là người mà thủy tổ để mắt tới. Gọi là xem trọng, không phải là để mắt tới. Lời nói hay ho, để ngươi nói thành mờ ám như vậy. Yêu thuật, nhất định là yêu thuật. Cấm chế bí cảnh, phải có phụ triện do thủy tổ lưu lại mới mở được. Ngươi vừa đưa tay là mở được. Đây không phải yêu thuật thì là gì? Yêu thuật à? Đúng, chính là yêu thuật. Có phải yêu thuật không? Ngươi vào đó hỏi thần điện của thủy tổ chẳng phải sẽ biết sao? Linh khí nồng đậm như mây. Của không hổ là bí cảnh của thủy tổ. Nếu có thể tu luyện ở đây nửa năm, không lo không đột phá được hóa thần. Đó là thần điện của thủy tổ sao? Xin mời chư vị chờ ở đây trước. Tuyệt đối đừng làm phiền thần điện nghỉ ngơi. Vãn bối Triệu Vô Thương, tham kiến thủy tổ đại nhân. Vãn bối Triệu Vô Thương, tham kiến thủy tổ đại nhân. Vãn bối Triệu Vô Thương, tham kiến sư tổ. Tham cái gì mà tham, dù có tham thêm 10 vạn lần nữa, thần điện của thủy tổ cũng sẽ không tỉnh lại đâu. Cấm chế bí cảnh không mở được, thần điện thủy tổ lại không có phản ứng. Ta thấy hắn ta căn bản không được thủy tổ yêu thích. Hạo Thiên Tông sắp suy tàn rồi. Thần điện thủy tổ đã tồn tại 10 vạn năm, thần lực còn lại không bao nhiêu. Không đến thời khắc quan trọng sẽ không tỉnh lại đâu. Xem ra chư vị uổng công một chuyến rồi. Không được là không được. Nói gì mà thần lực? Tiểu tử, người có biết lần trước kẻ nào dám nói chuyện với bản tọa như vậy đã có kết cục gì không? Để ta đoán xem nào. Người đã lấy đi nắp sọ của người khác, hay là cột sống, hay là xương cụt. Thích xương như vậy, còn nói ngươi không phải là chó à? Muốn chết. Triệu Vô Thương, đây là bí cảnh của thủy tổ đó. Ngươi dám động thủ, đợi ra khỏi bí cảnh, bản tọa nhất định sẽ khiến ngươi tàn xương nát thịt. Cứ ra ngoài rồi nói. Uổng công có một thân thực lực, nhưng lại là một tên ngốc. Đàn Nhi, ngươi có thể mở cấm chế, có lẽ cũng có thể đánh thức thần điện. Bản thân còn không biết làm sao mở được cấm chế. Bây giờ, sư phụ, người đã học được cửu bí rồi, lại mở cấm chế rồi, chứng tỏ thủy tổ rất coi trọng người. Đi gọi thần điện của ngài ấy thử xem. Đàn Nhi, thử đi. Ta phải nói gì ạ? Nghĩ gì nói đó. Ta phải xem ngươi làm thế nào đánh thức được thần điện của thủy tổ. Vãn bối Triệu Đàn, bái kiến thủy tổ. Đồ phế vật, đến quỷ cũng không quỷ. Lát nữa chọc giận thủy tổ, xem ngươi làm thế nào. Thấy chưa, ta đã bảo rồi mà. Đây chính là hậu quả của việc chọc giận thủy tổ.
Yên tâm đi, cô ấy không sao đâu. Từ hôm nay trở đi, ngươi sẽ là truyền nhân của ta. Tất cả của ta, ngươi đều có thể nắm giữ. Đàn Nhi, Đàn Nhi, không thể nào. Thủy Tổ chắc chắn đã nhầm lẫn, sao có thể thu nó làm truyền nhân được? Thủy Tổ đại nhân, đích thân nói. Các người không tin. Chắc chắn là âm mưu quỷ kế. Thủy Tổ đại nhân, ngài nhất định đã nhầm rồi. Nó chỉ là một phế vật luyện khí kỳ. Sao có thể làm thân truyền đệ tử của ngài nào? Dương Nhi, Thủy Tổ đại nhân, Tiểu Nhi không có lỗi gì. Tại sao ngài lại đối xử với nó như vậy? Lỗi của các ngươi mà các ngươi lại không biết. Dương Nhi, chẳng lẽ đây chính là đế cốt bị cướp đi kia? Nỗi đau tức cốt khó tưởng tượng, huống chi lại là người thân. Tự tìm đường chết. Một giây giết chết đế cảnh thất trọng thiên. Không dám tưởng tượng chân thân của Thủy Tổ lợi hại đến mức nào. Nếu được gặp chân thân Thủy Tổ thì chết cũng không hối tiếc. Đàn Nhi, thấy xương là nhạo tới, còn nói ngươi không phải chó à? Tiểu phế vật, ngươi muốn chết à? Triệu Vô Thương phụ tử tính tình tàn nhẫn, uổng công là người tu tiên, sẽ đoạt đi tu vi của hai người để răn đe. Sao mở không ra vậy? Đại ca, ngươi bị thương thế này. Tu vi của ngươi đều tại thằng nhóc họ Tiêu kia. Nhị đệ nhất định phải giết hắn, trả thù cho ta và Dương Nhi. Hừ, dám chọc vào Hạo Thiên Tông ta, dù hắn có 3 đầu 6 tay cũng khó thoát khỏi cái chết. Nhị thúc chính là hắn. Trông hắn quen quen. Trông hắn quen quen. Nhị thúc chính là hắn, phế tu vi của ta và phụ thân. Ngô lão quái, ngươi muốn bảo vệ thằng nhóc này sao? Triệu nhị cầu, nếu còn dám gây sự với bọn họ thì không chỉ là bị đoạt tu vi đơn giản vậy đâu. Một Vân Lam Tông nhỏ bé cũng dám đối đầu với Hạo Thiên Tông ta. Ta khuyên ngươi nên mau chóng rời khỏi. Cái nhà này ngoài tiểu đàn ra toàn là đồ ngốc. Nhị đệ, đừng động thủ ở đây. Chúng ta đi. Thủy Tổ, ở ngoài lãnh thổ Thủy Tổ, bọn chúng không dám động thủ. Nếu rời khỏi đây, yên tâm, bọn chúng không làm nên trò trống gì đâu. Ngươi phải chăm sóc tốt cho đàn nhi đó, nếu không ta không tha cho ngươi đâu. Ta suýt quên, cô là thị nữ của ta. Cái việc chăm sóc người này phải có cô làm mới được. Ngươi, con à, con cứ theo về Thành Vân Môn đi. Ông nội, quyết định vậy đi. Dám lén về đây, kết cục giống ca ca con, ít nhất cũng bị cấm túc 10 năm. Con ngẩn ra làm gì? Cô không thể nhìn chúng ta. Bệnh nhân đi bộ về chứ. Ta đi chăm sóc đàn nhi, không liên quan gì đến ngươi. Chỉ cần ôm chặt đùi Thủy Tổ, Vân Lam Tông ta sẽ vững chắc thôi. Đây là đế cốt của ta, là thần niệm giúp người đoạt lại. Vậy còn hắn không chết, nhưng tu vi của bọn họ bị phế rồi, có lẽ cả đời chỉ có thể làm người bình thường. Vậy cô muốn bọn họ chết hay muốn bọn họ sống?
Ta cũng không biết. Đây là canh này tứ âm bổ dương, còn có thể củng cố tu vi, uống nhiều vào, có lợi cho cô. Ta đột phá rồi. Trúc cơ rồi sao? Trúc Long, một trong thập hung thượng cổ, dùng thịt của nó nấu thành canh. Trúc cơ thì quá hợp rồi. Canh này là con nấu sao? Lại có thể giúp ta trúc cơ. Đâu phải hắn nấu đâu. Tốt quá rồi Đàn Nhi, cuối cùng ngươi cũng khôi phục tu vi rồi. Yên Nhi, sao ngươi lại đến đây? Ông nội bảo ta đến đó ạ. Ông ấy sợ cái tên kia, chăm sóc không tốt cho ngươi. Ngươi có thể nhanh chóng trúc cơ như vậy, chắc chắn là nhờ thủy tổ thần niệm. Thủy tổ thần niệm. Mau kể cho ta nghe đi, sau khi ta bất tỉnh đã xảy ra chuyện gì? Tham kiến đại trưởng lão. Phụ thân, con và nhị thúc đã tìm khắp tất cả cổ tịch, cũng không tìm được cách khôi phục tu vi. Cổ tịch không có, tổ tiên truyền thừa khẳng định có. Đại ca, ý của huynh là bắt Triệu Đàn về cho ta. Còn về cái họ Tiêu kia, tổ tiên truyền thừa quá huyền diệu, chỉ dựa vào Hạo Thiên Tông rất khó nắm giữ hoàn toàn. Quý Tông chính là tổ tiên duy nhất sáng lập tông môn, mong rằng cùng Quý Tông tham ngộ. 3 ngày sau chính là thất đại tông môn tọa vị hội. Vị trí thứ hai này, xin đại trưởng lão giữ lại cho Hạo Thiên Tông ta. Dễ nói dễ nói. Ôi cha, cái đồ tham ăn này. Thôi, đừng ăn nữa. Tiểu Bạch, có khách đến rồi. Đi gặp hắn đi. Chúng ta phải cẩn thận một chút. Cẩn thận vậy làm gì? Chẳng phải chỉ là 2 trúc cơ phế vật sao? Người biết cái dám gì? Tiểu ma nữ Vân Lam Tông cũng ở đó. Nếu không thì sao để 2 người bán bộ đế cảnh chúng ta tới quản chứ? Ấy, Tiểu Miêu. Mèo mèo mèo, đừng chơi nữa, làm việc chính đi. Tìm ai? Ta nói với ngươi bao nhiêu lần rồi, bắt Triệu Đàn, giết tất cả mọi người. Ta không nói gì mà. Đây là thần thú Bạch Trạch. Chạy mau. Hạo Thiên Tông này không có ai sao? Ngay cả một đế cảnh cũng không phái. Hạo Thiên Tông chắc sẽ không từ bỏ như vậy đâu. Sau này ngươi có dự định gì? Sau Tiên môn đại tỷ, chính là hội nghị chỗ ngồi của thất đại tông môn. Ta sẽ tranh thủ sự ủng hộ của các tông môn, đặc biệt là Thiên Đạo Minh. Vân Lam Tông của chúng ta chắc chắn sẽ luôn ủng hộ ngươi. Cảm ơn ngươi, Yên Nhi, đã luôn ở bên ta suốt thời gian dài như vậy. Chúng ta là tỷ muội tốt mà, ngươi còn khách khí với ta làm gì? Tỷ muội đồng lòng, vàng cũng phải đứt. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, ngươi không tính đổi đệ tử sao? Ngươi dù sao cũng là thân truyền đệ tử của Thủy Tổ đại nhân, chẳng phải nên tìm một đồ đệ kinh thế hai tục sao? Hắn tuy không kinh thế hai tục, nhưng đối với ta là độc nhất vô nhị. Trên mặt ta có gì sao? Ngươi không đúng. Rất không đúng. Chỗ nào không đúng? Chỗ này không đúng. Chẳng lẽ ngươi thích hắn rồi? Hắn là đồ đệ của ta. Ngươi nghĩ gì vậy? Không phải là tốt rồi. Ngươi xinh đẹp như vậy, dáng người lại đẹp, không thể để hắn chiếm lợi được. Sao có thể? Ta chỉ muốn của ngươi. Chuyện tốt này không dễ thấy đâu nha. Ai?
Được rồi. Nói, trộm nhìn chúng ta tắm. Người có ý đồ gì? Ta không có. Ta chỉ là tình cờ đi ngang qua đây thôi. Con sông này dài mấy trăm dặm. Sao người có thể tình cờ đi ngang qua được? Cái này, cái kia. Thôi được rồi, Tiên Nhi. Hắn cũng đâu có thấy gì. Đúng vậy. Ta thật sự không thấy gì cả. Ngươi thể đi. Ta thể, nếu ta thấy gì đó, thì sẽ bị trời đánh thánh vật. Ngươi nhìn kìa. Không sao, thấy rồi thì cũng đâu làm gì được. Sư phụ ta vẫn là người sáng suốt nhất. Dù sao cô cũng có gì đâu mà xem. Họ Tiêu kia, ta sẽ móc mắt của ngươi ra. Đồ vô dụng. Hai tên bán bộ đế cảnh cũng không đối phó được với bọn chúng. Đại ca, có cần ta đích thân ra tay không? Thôi đi. Sắp tới đại hội rồi. Thiên Đạo Minh chắc chắn sẽ không bỏ qua cho bọn chúng. Ngươi nói ngươi ăn hết xúc xích nướng của ta, còn theo ta về Thanh Vân Môn. Ngươi khi nào thì độ lôi kiếp không độ, cứ phải nhằm lúc ta phát lời thề. Con tưởng rằng thiên lôi là đánh ta. Nếu không phải ta giúp ngươi cản, ngươi sớm đã tan thành tro bụi rồi. Thôi được rồi, ngươi cứ ở lại coi nhà giữ cửa đi. Mimi, loài người ngốc. Lại đây nào. Tiểu Bạch tính tình không tốt đâu, coi chừng nó cào cô. Này, Tiểu Hắc ngoan, ai sờ cũng được. Bản cô nương tốt như vậy cũng là bán bộ đế cảnh, lại còn bị mèo cào cho được à? Con chó Tiểu Hắc dơ dáy như vậy ta không cần đâu. Tiểu Bạch, cho tỷ tỷ ôm một cái nào. Nhìn cái vẻ mặt đê tiện của cô kìa, giống như một tên biến thái vậy. Mắc mớ gì tới ngươi, Tiểu Bạch? Tỷ tỷ ôm một cái đi mà, ôm cái mẹ gì? Sao vậy? Tiểu Bạch cào ta. Ngươi đã bán bộ đế cảnh rồi cũng bị mèo cào được à? Ngươi đó. Ngươi chuẩn bị đi, ngày mai tham gia tọa vị của Thiên Đạo Minh. Được. Thiên Đạo Minh là tông môn duy nhất ta tạo ra. Đây là muốn trở về sao? Tọa vị sẽ do Tiên môn đại tỷ, tông môn hạng nhất tổ chức. Là thất đại tông môn, củng cố địa vị mà sáng lập ra. Thiên Đạo Minh trong 10 vạn năm này chưa từng rớt khỏi vị trí thứ nhất. Ngoại trừ lần này, lát nữa ngươi ngàn vạn lần đừng nói bậy. Cho dù chúng ta không thể kết thành đồng minh với Thiên Đạo Minh, cũng không thể đối địch với họ. Yên tâm đi sư phụ, lúc quan trọng ta không bao giờ làm rớt xích đâu. Đứng lại, các ngươi là ai? Ta là trưởng môn Thanh Vân Môn, Triệu Đàn, đến tham gia tọa vị của thất đại tông môn. Thanh Vân Môn chưa từng nghe qua. Cút nhanh, chúng ta đã lấy được hạng nhất Tiên môn đại tỷ, cho nên lần này tọa vị. Còn không cút, ta sẽ lấy mạng của các ngươi. Ngươi là đệ tử Thiên Đạo Minh. Không sai. Ngươi điên rồi à? Vừa mới nói đừng gây hấn với Thiên Đạo Minh. Bọn họ loại người này không xứng trở thành đệ tử Thiên Đạo Minh. Ta đang giúp bọn họ thành lý môn hộ. Thành lý môn hộ, chỉ bằng phế vật như người cũng xứng. Thành lý môn hộ, chỉ bằng phế vật như người cũng xứng. Ta cứ tưởng con chó nào đáng sủa, ra là ngươi à? Đồ phế vật chỉ xứng bom mép. Nếu người giết hắn, trở về Hạo Thiên Tông, vị trí tông chủ sẽ là của ngươi. Có câu nói rất hay, chuồn cáo chúc Tết gà, chẳng có ý tốt gì. Các ngươi bảo sư phụ ta trở về là nhắm vào truyền thừa của thủy tổ nàng chứ gì. Phụ thân, đừng phí lời với hắn. Dám đánh đệ tử Thiên Đạo Minh, vốn dĩ là kẻ chết rồi. Ngươi về Thanh Vân Môn trước đi, không đi nữa. Không kịp đâu. Không sao. Thiên Đạo Minh muốn tìm ta gây phiền phức, trốn đâu cũng vô dụng. Quý tông mất 2 vị đế cảnh, cái vị trí tam tông đứng đầu này sợ là ngồi không vững rồi. Lạc Đà gầy còn hơn ngựa béo, muốn chiếm đoạt vị trí Hạo Thiên Tông ta. Ta không nhắm vào các ngươi, ta nói là những người ở đây không ai xứng cả. Hắn sỉ nhục các ngươi như vậy, đổi lại là ta thì không chịu được. Chuyện cười,
Chuyện cười lớn. Kể từ 10 vạn năm trước, thủy tổ thoái vị minh chủ. Thiên đạo minh không ai có thể đảm đương được minh chủ. Các ngươi chẳng qua chỉ dùng quỷ kế che mắt thần niệm. Các ngươi còn thật sự coi mình là truyền nhân của thủy tổ rồi à? Ngươi thật sự là muốn đẩy chúng ta vào con đường chết mà. Sư phụ, người yên tâm, những lời con đã nói, những việc con đã làm khi nào khiến người thất vọng. Lần này không giống. Thiên đạo minh đại diện cho cả tu tiên giới, càng là tông môn thủy tổ đại nhân để lại. Chúng ta đối đầu với họ là đối đầu với cả giới tu tiên, càng là đối đầu với thủy tổ đại nhân. Ngươi cứ yên tâm ngồi đó đi. Ta tự đối đầu với chính mình, ta tự đánh ta. Ngươi chỉ cần theo bản tọa về tông môn. Bản tông có thể lên thiên đạo minh giải thích, bảo vệ ngươi chu toàn. Còn về phần đồ đệ phế vật này của ngươi, ta chết cũng không về với ngươi, không xứng làm cha ta. Vậy thì đừng trách bản tọa tâm ngoan thủ lạt. Ồ, quên mất mình không còn tu vi rồi à? Để ta, Triệu Nhị Cầu, chút bản lĩnh đó của ngươi. Tốt nhất đừng ra ngoài làm trò cười. Ngươi, Ngô lão quái, thật sự muốn vì hai tên phế vật này mà đối đầu với cả giới tu tiên. Còn có thủy tổ đại nhân sao? Đừng nói thủy tổ đại nhân không có ở đây. Dù là ở trước mặt ta cũng phải thề chết bảo vệ bọn họ. Lão già này, diễn thật sự ra dáng. Ngô tông chủ, ngươi thật uy phong. Hắn vũ nhục các ngươi như vậy, đổi lại là ta thì không chịu được. Biết trước hai vị muốn đến, lão phu đã đi đón các vị rồi. Yên Nhi cũng không báo trước cho Gia Gia một tiếng. Còn nhóc này, ấy, đường không xa, đi 2 bước là tới. Ấy, sư phụ, chỗ kia có vị trí, chúng ta ngồi đó đi. Chỗ đó là vị trí của Thiên Đạo Minh. Các người cũng xứng ngồi sao? Thanh Vân môn ta là tiên môn đại tỷ đệ nhất, chúng ta không xứng thì ai xứng? Ngươi. Ồ đúng rồi, ta suýt quên người đã mất hết tù vi. Ngươi mà đi tham gia tiên môn đại tỷ, sợ rằng chỉ có phần bị ngược thôi. Thôi bỏ đi, thân phận Thiên Đạo Minh đặc biệt, chúng ta không trêu vào được. Hay là hai vị ngồi chỗ ta này? Ngồi đó. Đi. Thiên Đạo Minh là tu tiên giới đệ nhất đại tông môn, càng là do thủy tổ đại nhân thần sáng lập. Các ngươi ngồi vào vị trí của hắn. Các ngươi đây là không coi thủy tổ đại nhân ra gì à? Người đâu? Bắt hai người này lại cho ta. Dừng tay. Ngô lão quái, thất đại môn tông vốn là một nhà. Người cấu kết với người ngoài, phản bội người mình. Người có xứng với thủy tổ đại nhân, xứng với liệt tông liệt tổ không? Ngươi đã nói Thiên Đạo Minh này là do thủy tổ đại nhân đích thân sáng lập. Vậy sư phụ ta là thân truyền đệ tử của thủy tổ đại nhân, nàng ngồi vị trí này thì có gì không được? Đừng nói là vị trí này, ngay cả vị trí minh chủ Thiên Đạo Minh, nàng cũng ngồi được. Ngô tông chủ, ngươi thật là uy phong. Đại trưởng lão, chính là hắn xúi giục tiểu nữ ngồi vào vị trí của ngài, còn nói muốn làm minh chủ Thiên Đạo Minh. Đây là bất kính với ngài và thủy tổ đại nhân. Hơn nữa Ngô lão quái này không những khống chế, còn che chở hắn. Xin đại trưởng lão ra tay tru sát hai người. Lúc nãy người nói có người muốn làm minh chủ Thiên Đạo Minh. Đúng, chính là hắn. Hắn nói Thiên Đạo Minh không ai có thể làm được minh chủ, chỉ có sư phụ hắn mới làm được. Người có biết vị trí minh chủ Thiên Đạo Minh từ xưa đến nay chỉ có một người có thể làm? Ta thật không biết ai lập quy củ. Thủy tổ và 6 vị tiên tổ sáng lập Thiên Đạo Minh. 6 vị tiên tổ tiên thệ. Thủy tổ quy ẩn sơn lâm, không còn nhập thế. Vị trí minh chủ vẫn trống đến giờ. Từ xưa đến nay, vô số anh hùng hào kiệt, không ai dám ngồi vị trí này. Chỉ bằng các người cũng dám. Bán thần cảnh. Hắn nói tùy tiện thôi, đừng coi là thật. Mau xin lỗi đại trưởng lão. Xin lỗi, ta sợ hắn không chịu nổi. Ngươi là phế vật, thật biết nói đùa. Đại trưởng lão đệ nhất cường giả tu tiên giới hiện nay, chỉ còn một bước nữa là vào thần. Ngươi có thể gặp mặt đại trưởng lão đã là phúc tù trăm đời, còn không chịu nổi. Ngươi thật sự cho mình là thủy tổ sao? Đúng, đây là tạo hóa của hắn. Xin lỗi thì phải xin, nhưng là xin lỗi các vị tiên tổ. Qua đây, quỳ xuống. Ngươi quỳ, ta thì không sao, nhưng ta sợ bọn họ không chịu nổi. Có thể làm cho 7 vị bọn họ không chịu nổi. Hiện giờ chỉ có thủy tổ một người. Ngươi còn thật sự cho mình là thủy tổ?
Nếu các người không tin, nè các người xem. Bài vị sao lại nứt ra? Linh vị nứt rồi. Xem ra 6 vị lão tổ này thật sự không chịu nổi một quỳ này. Hắn chỉ là một tên phế vật nhỏ. Sao các lão tổ lại không chịu nổi? Chắc chắn là hắn đã giở trò với linh vị. Đúng là hắn. Tiểu tử, người muốn chết. Ấy, đừng mà, dừng tay. Đại trưởng lão bớt giận. Đồ nhi của ta không hiểu chuyện. Vi sư chịu tội thay nó. Sư phụ, đừng, im miệng. Còn nói thêm một câu nữa, thì đừng nhận ta là sư phụ nữa. Tất cả là lỗi của ta. Dù ta có chết, cũng phải để con sống. Chưa đủ. Vẫn chưa đủ. Đàn nhi, đừng dập đầu nữa. Yên nhi. Đủ rồi, đủ hay không không phải do còn quyết định. Thiên đạo binh do ta sáng lập, tu tiên giới do ta mà sinh ra. Ta nói không tính, vậy ai nói tính? Mở to mắt chó của các người ra mà xem. Ta, rốt cuộc là ai? Người. Sao hắn ta lại giống thủy tổ đến vậy? Lẽ nào hắn chính là thủy tổ? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Thủy tổ đã 10 vạn năm không xuất hiện. Có lẽ đã phi thăng thượng giới rồi. Ngươi chắc chắn là giả. Đúng, hắn chỉ hơi giống thôi. Thật hay giả? Cứ thử sẽ biết. Một trường này giết chết bán thần cảnh, còn giống thủy tổ như đúc. Hắn chính là thủy tổ. Thủy tổ tha thứ cho chúng ta rồi sao? Tha thứ? Vậy thì tốt. Chuyện hôm nay ta sẽ tính sổ với các người sau. Thủy tổ, sư phụ ta vẫn chưa biết thân phận của ta. 3 vị, mời vào. Mời. Hôm nay đến chủ yếu là muốn xem vết thương của tiểu đàn thế nào. Có gì ông có thể giúp được không? Cảm ơn Hạo gia gia quan tâm, không có gì đáng ngại. Vậy thì tốt. Vậy không làm phiền cháu nghỉ ngơi nữa. Yên nhi, gia gia, ngươi cứ ở lại đây. Cần gì thì cứ nói với ta. Còn ngươi, về tiếp tục bị cấm túc. Tại sao? Sao lại có nhiều tại sao thế? Ông bảo ngươi cấm túc thì ngươi phải cấm túc. Vậy xin cáo từ. Đồ súc sinh. Đau.
Chúng ta Hạo Thiên tồn tại hơn 10 vạn năm. Dù hắn là thủy tổ thì sao chứ? Vua bảo thần chết, thần không thể không chết. Đối với giới tu tiên mà nói, thủy tổ chính là thần, vị thần duy nhất. Vậy ngươi nói xem, thần có quan tâm đến sống chết của người không? Vậy chúng ta phải làm sao? Thí thần. Vậy cô tin ta là thủy tổ không? Nếu ngươi là thủy tổ, vậy ta không phải gọi ngươi là sư phụ sao? Cũng phải, hơn nữa, cái thủy tổ này chắc chắn là già rồi. Sao giống ta trẻ trung thế này? Đẹp trai. Cái tính cách này của ngươi chỉ có ta chịu được thôi. Sau này đừng có bướng bỉnh như vậy nữa. Tính mạng quan trọng, chịu thiệt một chút có sao đâu. Tuân lệnh. Sư phụ thân yêu của ta. Ta không phải cái gì thân yêu của ngươi. Không sao, là người nhà họ Sư phụ, nghỉ ngơi trước đi. Mèo do thủy tổ nuôi, thảo nào cào ta bị thương. Hai người các ngươi gặp thủy tổ, phải xin lỗi cho đàng hoàng. Nghe rõ chưa? Thằng nhãi danh, đặc biệt là ngươi. Thủy tổ. Sư phụ, người không sao chứ? Ta hình như vừa mơ một giấc mơ. Mơ một giấc mơ. Mơ thấy bọn họ đều gọi ngươi là thủy tổ. Tại sao ngươi không nói cho cô ấy sự thật? Ta kể cho cô nghe một câu chuyện nhé. Ngày xưa có một sinh viên đại học. Anh ta đến từ một nơi rất xa. Cái gì là sinh viên đại học? Là buổi sáng ngủ không dậy, buổi tối ngủ không được, đi học luôn đúng giờ chót, ăn cơm luôn đứng nhất. Ngoài đời thì thờ ơ, trên mạng thì ra tay mạnh mẽ. Hắn là cao nhân sao? Sinh viên đại học này vì muốn về nhà, đã nghĩ đủ mọi cách, nhưng đều không tìm được đường về. Cuối cùng hắn từ bỏ, nhảy xuống vực sâu. Vậy hắn chết rồi sao? Hắn bị thương rất nặng, nhưng kỳ lạ là hắn rất nhanh đã khỏi. Hắn chắc chắn đã ăn linh đan rượu dược. Hắn không ăn gì cả. Hắn cũng rất kỳ lạ, nên hắn định tự sát thêm lần nữa. Lại tự sát thêm một lần nữa. Vậy hắn thành công không? Hắn đã thử mọi cách. Cắt cổ tự tử, đấu với thu dữ, tạo bẫy chết người, nhưng đều thất bại. Cuối cùng hắn nghĩ đến việc uống thuốc độc tự tử. Hắn tìm thấy tất cả các loại thuốc độc hắn có thể tìm và nuốt hết vào bụng. Nhưng ngoài việc tiêu chảy và hôn mê, chẳng có tác dụng gì. Cuối cùng thậm chí bụng cũng không còn phản ứng. Vậy chắc hẳn hắn rất tuyệt vọng. Ban đầu là, sau đó hắn bắt đầu sống như người bình thường, lấy vợ sinh con. Hắn mua một mảnh ruộng, sống ở quê với vợ con. Cuộc sống bình yên và an nhàn. Hắn muốn cứ thế mãi, nhưng hắn quên mất, hắn không già, cũng không chết. Hắn là tiên nhân sao? Mọi người đều coi hắn là tiên nhân, chuyện gì cũng nhờ hắn. Hắn cũng không từ chối, nhưng lâu dần cũng phiền phức. Vậy sao hắn không chuyển đi? Chuyển? Sao lại không chuyển? Họ đã chuyển đến rất nhiều nơi, nhưng trốn được người, không trốn được thời gian. Về sau, vợ và con hắn cũng lần lượt qua đời. Cuối cùng chỉ còn lại một mình hắn. Hắn thật đáng thương. Thế là hắn bắt đầu nghĩ, làm sao để những người hắn quan tâm nhất cũng giống như hắn, không già, không chết. Vậy hắn đã nghĩ ra chưa? Chưa. Nhưng hắn đã tìm thấy một con đường ngoài ý muốn. Đường gì? Con đường tu luyện. Con đường tu luyện. Hắn phát hiện trong cơ thể người có thể sản sinh ra một loại khí. Điều này khiến hắn nghĩ đến những cuốn tiểu thuyết võ hiệp mà hắn từng đọc ở quê nhà.
như Thiết Sa Trưởng, Giáng Long Thập Bát Trưởng, đều cần khí để thúc đẩy. Vì vậy, hắn bắt đầu khổ luyện võ công. Vậy hắn có thành công không? Hắn không phải thiên tài. Nhưng chỉ cần bạn bỏ ra 99% nỗ lực, kẻ ngốc cũng có thể trở thành thiên tài. Nếu không được thì 999 phần. 9999 phần. Có lý. Rất nhanh hắn phát hiện ra điều không đúng. Võ công tuy đánh người rất lợi hại, nhưng lại không thể khiến người ta sống lâu hơn. Lại vì thường xuyên bị thương nên chết sớm hơn. Vậy phải làm sao? Tiểu thuyết võ hiệp không được. Vậy tiểu thuyết tu tiên thì sao? Thế là hắn bắt đầu tu tiên. Tu tiên còn khó hơn luyện võ, nhưng thứ hắn không thiếu nhất chính là thời gian. Luyện võ là coi khí như một công cụ, còn tu tiên là xây một cây cầu. Cầu đi đâu? Bất cứ đâu. Lấy khí làm cầu, kết nối trời đất, chí hư cực, thủ tĩnh đốc, vạn vật tác bỉ, ngô dĩ quan phục. Đạo đức kinh chương 16 cũng là môn nhập môn bắt buộc của các đại tông môn. Hắn phát hiện ra pháp môn tu hành, khiến nhiều người hơn bước lên con đường tu luyện. Thực tế chứng minh, tu luyện của thực hiệu quả hơn luyện võ, khiến người ta sống lâu hơn. Vậy thì tốt. Hắn sẽ truyền bá những pháp môn tu luyện này dạy cho rất nhiều người. Trong đó có 6 người thiên phú đặc biệt xuất chúng. Họ ngày đêm nghiên cứu công pháp. Đến cuối cùng, dần dần họ xưng hô sư đồ, rồi trở thành bạn chí cốt. Thật tốt. 6 người họ quyết định cùng nhau thành lập một tông môn. Đó chính là Thiên Đạo Minh. Thiên Đạo Minh từ khi sáng lập đã trở thành thế lực mạnh nhất giới tu tiên. Bất kỳ ai hoặc tổ chức nào đều không thể đối kháng. Người đến bái sư cũng đầm đượp không ngớt. Sau này, ông ta để 6 người này tự lập tông môn, chính là thất đại tông môn hiện tại. Những ngày này bình yên và tốt đẹp. Ông ta muốn cứ như vậy mãi. Ngay cả việc tìm kiếm trường sinh cũng bị ông ta bỏ lại sau đầu. Cho đến khi nào? Người có thiện ác, tu tiên giả cũng vậy. Cho đến khi một người trong 6 người họ, người có thực lực thấp nhất, bị giết. Đây cũng là lần đầu tiên trong giới tu tiên, mồi lửa của đại chiến chính tà. Chưa đầy nửa năm, tà tu bị tiêu diệt hoàn toàn. Điều này khiến ông ta bắt đầu nhận ra cái chết là không thể tránh khỏi. Và câu nói này cũng được chứng minh trong những năm tháng sau đó. 5 người còn lại của họ trong 3.000 năm sau đó lần lượt qua đời. Khi ông ta chôn cất người cuối cùng, ông ta gọi con cháu của 6 người họ đến trước mặt, nói với họ rằng ông ta muốn thoái ẩn, nhưng sẽ để lại một đạo thần niệm bảo vệ họ. Thì ra là vậy. Vậy ngươi? Vậy thì hắn lại bắt đầu quay về cuộc sống của người bình thường, nhưng không tái hôn sinh con, cũng không tìm kiếm con đường trường sinh nữa. Khi thực lực của hắn đạt đến đỉnh phong của thế giới này, hắn phát hiện ra thế giới này bị bao phủ bởi một loại quy tắc vô hình, không thể chạm vào. Ngoại trừ hắn, không ai có thể thoát khỏi sự trói buộc của quy tắc này. Cũng không biết hắn là may mắn hay bất hạnh. Thế giới này vốn dĩ có may mắn cũng có bất hạnh, giống như có đen có trắng, có chính có phản, có sinh cũng có tử. Ngươi nói với ta nhiều như vậy là muốn nói ngươi cũng sẽ rời đi sao? Ta đã xuất thế cũng nhập thế, thỉnh thoảng ra ngoài chơi đùa thì được. Nếu nhập thế quá sâu thì không tốt. Câu hỏi cuối cùng, thực lực thật sự của ngươi rốt cuộc là bao nhiêu? Nếu ta toàn lực xuất thủ thì mảnh đất này sẽ hoàn toàn biến mất. Cái nơi khỉ ho có gáy này, vậy mà cũng có người à? Chúng ta tìm không phải là người. Yên Nhi đâu? Để cô ta đi rồi, lại nhài, phiền chết đi được. Không đuổi cô ta đi, lỡ nói hớ thì sao? Vào đi. Đừng sợ, là đến xin lỗi. Kính chào bà Triệu Đàn, xin chào. Ta là đại trưởng lão của Thiên Đạo Minh. Ỷ mạnh hiếp yếu, bắt nạt kẻ yếu, sợ kẻ mái đồi, táng tận lương tâm.
Ta đã nhận thức sâu sắc sai lầm của mình. Ta xin đảm bảo từ nay về sau sẽ không bao giờ. Nếu còn tái phạm, trời đánh thánh vật. Chỗ này giơ 3 ngón tay lên. Lời thề này sao có chút quen thuộc. Ta bảo ngươi tham khảo, không bảo ngươi đọc theo. Sao ngươi ngay cả ngoặc đơn cũng nói ra luôn vậy? Ta không phải sợ nói sai sao? Còn một việc nữa, 10 vạn năm nay, Thiên Đạo Minh luôn không có người đứng đầu. Khẩn cầu Triệu nữ sĩ, Triệu tiên tử làm minh chủ của chúng ta. Để ta làm minh chủ. Đại trưởng lão, ngài nói đùa rồi. Ngài là đệ tử thân truyền của Thủy Tổ. Làm minh chủ này quá thích hợp. Vậy quyết định như vậy đi, ta sẽ về ngay, báo cho các đệ tử trong Minh. Lần này ta có thể yên tâm rời đi rồi. Phụ thân, người nói là ở đây có một yêu thú thần vực. Không sai, hắn là một trong thượng cổ thập hung, Tường Liễu. Cái gì, Tường Liễu? Nghe đồn rằng hắn cùng Thủy Tổ đại chiến 3 ngày 3 đêm, cuối cùng mới hơi thất thế. Hắn mạnh như vậy, có thể giúp chúng ta. Kẻ thù của kẻ thù là bạn. Hắn còn hận Thủy Tổ hơn chúng ta. Là ai dám làm phiền bản tọa nghỉ ngơi? Không được nhìn thẳng, sẽ bị hút mất linh hồn. Tại hạ Hạo Thiên Tông Triệu Vô Thương, thỉnh Tương Liễu đại nhân xuất sơn. Ngô Thiên Tông, mấy tông môn loài người cũng dám đến tìm bản tọa. Chúng ta mời ngài xuất sơn. Giải quyết chính là Thủy Tổ đã sáng lập giới tu tiên. Thú vị. Tiểu Bạch, vậy thì làm phiền ngươi canh giữ cô ta thêm một lát nữa. Có yêu khí. Thì ra là con rắn nhỏ đó. Ngươi, đồ già không chết, vẫn còn sống à? Chặt ngươi 3 cái đầu mà vẫn sống lâu như vậy. Xem ra lần này ta phải chặt ngươi thêm vài cái nữa. Lần trước là bản tọa sơ ý. Lần này bản tọa nhất định phải nuốt sống ngươi. Được thôi, ta cũng rất tò mò 3 vạn năm này. Ngươi có tiến bộ gì? Hừ, chỉ sợ ngươi không dùng pháp khí thôi. Chiêu đây. Nhiếp hồn. Tinh thần lực của ngươi hình như yếu đi một chút. Sao có thể? Ta lại nhiếp. Vẫn không có cảm giác gì. Ta nhiếp, ta nhiếp, ta nhiếp, nhiếp, nhiếp. Nhiếp không ra, sao lại không dùng được thế này? Cao thủ đối quyết đều là bất động thanh sắc. 3 vạn năm trước còn có thể khiến hắn mất. Sao bây giờ lại không có chút hiệu quả nào? Thôi được rồi, lần này đến lượt ta rồi. Được rồi, lần này đến lượt ta rồi chứ. Bọn họ đánh hiệp là gì vậy? Này, khoan đã, bản tọa muốn đổi chiêu. Tường Liễu có 9 đầu. Truyền thuyết mỗi đầu đều có một kỹ. Nhưng mạnh nhất là Tam hồn chú. Tam hồn chú. Đúng vậy, nhiếp hồn, trấn hồn, diệt hồn. Cho dù là thần cũng không đỡ nổi 3 hiệp đâu. Chiêu đây. Giật cả mình. Tiếp chiêu của ta đây. Đừng đắc ý, ta còn chiêu cuối. Giọng của ngươi không luyện tập à? Giọng nam cao thật đáng tiếc. Hỏng rồi, tuyệt chiêu cũng vô dụng. Đừng đắc ý, bổn tọa còn chiêu cuối cùng. Nhanh lên đi, ta đang vội. Diệt, diệt, diệt. Người bị bệnh à? Tuyệt chiêu cũng vô dụng rồi. Ấy ra, tuyệt chiêu gì vậy? Lần này đến lượt ta rồi chứ. Chậm đã. Lại làm sao nữa? Bổn tọa chợt nhớ ra có việc phải. Đúng rồi, là bọn họ gọi ta đến.
Hẹn gặp lại. Ta đếm 3 tiếng nha. Lên không. 2, 3, chạy. Đã cho các người cơ hội rồi, các người cũng không nắm bắt được. Người cứ đi như vậy sao? Sư phụ, ngươi còn nhận ta là sư phụ à? Ta sẽ không đi làm minh chủ Thiên Đạo Minh. Tại sao? Ta đã có một giấc mơ, mơ thấy một thế giới khác. Người ở đó sống trong những động phủ giống như ống tre, đi lại bằng pháp khí gọi là xe hơi, có thể đi ngàn dặm. Họ còn dùng một loại pháp để biết được tiền kiếp và kiếp này của người khác, giống như kịch vậy. Họ gọi đó là phim ngắn. Ta nghĩ đó có lẽ là sau khi phi thăng mới có thể đến được thế giới đó. Ta phải sớm tu luyện, sớm đến thế giới đó. Buồn cười lắm sao? Đến thế giới đó rất khó. Khó, trên đời này còn chưa có những việc ta không làm được. Nhưng nếu người muốn đi, ta cũng không cản người. Đừng trách ta không nói sớm cho người biết. Nếu người rời khỏi Thanh Vân Tông này, người sẽ không bao giờ gặp lại sư phụ nào tốt hơn ta đâu. Nhưng nếu người ở lại, nếu ta phi thăng lên thượng giới, có lẽ có thể mang người theo cùng. Đến lúc đó chúng ta nhất định phải mua một cái động phủ lớn hơn một chút. Nhất định phải là 3 phòng ngủ, 1 phòng khách, rồi mua một pháp khí gọi là xe hơi. Nghe nói môn tổng lão tứ lai tử chế tạo tốt nhất, rồi trang bị thêm một cái điện thoại di động, hàng ngày xem phim ngắn cũng được. Ngươi có muốn đi không? Sư phụ, xin lỗi người, đệ tử không thể cùng người đến một thế giới khác nữa rồi. Kiếp sau, đệ tử sẽ lại đi cùng người. Sư phụ, sư phụ. Tốt.